Ngọc Anh xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 22 tháng 6 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Trung Quốc dường như không thể để sóng yên biển lặng một ngày nào. Mới đây, thời báo Hoàn Cầu tiết lộ gây sốc. Chiến đấu cơ Mỹ-Trung đã vờn nhau trên Biển Đông, khóa mục tiêu và sẵn sàng khai hỏa. Trước sự hung hăng đến hồi cao trào của Bắc Kinh, Úc đang đẩy nhanh hiện đại hóa quân đội cho kịch bản phải chiến đấu với Trung Quốc. Liên quan đến một vấn đề an ninh khác khiến Mỹ phải đau đầu. Mới đây, Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ nói sẵn sàng đối thoại với Triều Tiên nếu như lãnh đạo Kim Jong-un đưa ra thông điệp rõ ràng hơn. Những diễn biến sôi sục khác ở châu Á. Lý do nào khiến Nhật từ bỏ việc nâng cấp chiến cơ đối đầu Trung Quốc và Triều Tiên? Mặt khác, Nhật lại phá hỏng kế hoạch trừng phạt của Mỹ với Myanmar. Những ý đồ sâu xa là gì? Cập nhật về các điểm nóng khác trên thế giới. Hậu cuộc họp thượng đỉnh, Mỹ vẫn mạnh tay áp đặt trừng phạt với Nga. Bất chấp điều đó, các nhà ngoại giao Nga đang muốn vá lại lỗ hổng trong quan hệ với Mỹ. Thống đốc Florida được kỳ vọng đánh bại ông Trump trong cuộc bầu cử 2024. Bác sĩ phẫu thuật lần đầu tiên kể về cái chết của công nương Diane. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế của FBNC ngay sau đây. Thưa quý vị, mở đầu bản tin hôm nay với điểm nóng khu vực Biển Đông, thời báo Hoàn Cầu, tờ báo có quan điểm diều hâu của chính phủ Trung Quốc, mới đây đưa tin về lần chạm trán nguy hiểm trên Biển Đông giữa phi đội thuộc Bộ Tư lệnh Chiến khu Nam Bộ của quân đội Trung Quốc POA với máy bay của nước ngoài, rất có thể là máy bay do thám của Mỹ. Vụ chạm trán xảy ra vào tháng 5 năm ngoái, nhưng vừa được công bố chi tiết vào ngày 19 tháng 6 vừa qua, khi Trung Quốc đưa ra báo cáo dữ liệu thống kê về những vụ máy bay quân sự nước ngoài xâm phạm khu vực Biển Đông mà Bắc Kinh tự tuyên bố phi pháp phần lớn chủ quyền. Thời báo Hoàn Cầu nhận xét động thái này là nhằm gửi tín hiệu mạnh mẽ đến Mỹ khi Lầu Năm Góc đã gia tăng gấp đôi số lần điều máy bay do thám áp sát vùng trời Trung Quốc trong nửa đầu năm 2021 so với cùng kỳ năm ngoái. Quay lại vụ chạm trán trên bầu trời Biển Đông vào tháng 5 năm 2020, phi công Trung Quốc Lu Geng, chỉ huy phi đội chiến khu Nam Bộ của POA kể rằng đã triển khai các tiêm kích Su-30 đối đầu máy bay nước ngoài. Máy bay của hai bên vờn nhau trên nhiều hòn đảo và bãi đá ngầm thuộc Biển Đông. Sau đó, không quân POA đe dọa, quý vị sắp tiến vào không phận Trung Quốc, hãy rời đi ngay lập tức. Bất chấp cảnh báo, các máy bay nước ngoài vẫn liên tục chơi trò đuổi bắt với chiến đấu cơ Trung Quốc. Phi công Lu nói máy bay của POA đã đáp trả bằng cách chuẩn bị tư thế sẵn sàng, khóa mục tiêu và mô phỏng đòn tấn công nhắm vào tiêm kích đối phương. Sau đó, phía Trung Quốc báo cáo máy bay đối thủ đã rời khỏi khu vực. Phi công Lu cho biết nếu họ tấn công trước, chúng tôi sẽ tấn công đáp trả. Các phi công luôn sẵn sàng chiến đấu mọi thời điểm, không có gì để chần chừ. Mặc dù phía quân đội Trung Quốc không nói rõ máy bay đối địch thuộc về quốc gia nào, nhưng Hoàn Cầu cho rằng đó là máy bay của Mỹ. Đồng thời tố cáo Washington đã tăng cường các hoạt động do thám gần vùng biển và vùng trời mà Bắc Kinh kiểm soát kể từ đầu năm 2020. Trong khi đó, ở bên kia Thái Bình Dương, chính quyền Mỹ dưới thời Tổng thống Joe Biden đang thể hiện rõ những hành động cứng rắn nhằm kiềm hãm sự trỗi dậy hung hăng về kinh tế và quân sự của Trung Quốc. Washington cũng nhiều lần lên án Bắc Kinh hành động ngang ngược, ức hiếp các nước láng giềng trong khu vực. Thưa quý vị, trước tham vọng bá quyền và hành vi bành trướng quân sự của Bắc Kinh ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương, nhiều đồng minh của Hoa Kỳ đã tăng cường hiện đại hóa quân sự. Những hàng xóm của Trung Quốc, bao gồm Nhật Bản, Đài Loan, dĩ nhiên là cực kỳ lo ngại. Nhưng đáng chú ý, Úc, một nước vốn không có tranh chấp chủ quyền với Bắc Kinh, gần đây cũng nhận ra mối họa tiềm tàng và chủ động tăng cường năng lực quốc phòng. Quân đội Úc cho thấy họ kỳ vọng có thể đủ sức chiến đấu chống trả Trung Quốc nếu xung đột nổ ra, dù là có sự giúp đỡ của Mỹ và Bộ Tứ Kim Cương hay là phải tự lực cánh sinh. Úc từng không quyết đoán về tăng cường chi ngân sách quốc phòng để ứng phó với mối đe dọa từ Trung Quốc. Tuy nhiên, việc siêu cường châu Á không ngừng phát triển lực lượng hải quân hùng mạnh, cùng kho tên lửa tầm xa có thể tấn công đến các đồng minh của Mỹ ở khu vực, bao gồm Úc, đã khiến Canberra phải cảnh giác cao độ. Hồi tháng trước, chính phủ Úc thông báo kế hoạch chi tiêu mới, bao gồm gói đầu tư 212 tỷ đô la Mỹ để hiện đại hóa quân đội trong thập kỷ tới. Nhờ khoản tiền này, quân đội Úc có thể nâng cấp các căn cứ quân sự độc lập hoặc căn cứ liên quân với Mỹ, ngoài ra mua thêm vũ khí mới bao gồm tên lửa tầm xa. Gói ngân sách mới được Úc thông báo giữa lúc quan hệ với Trung Quốc giảm xuống mức thấp nhất nhiều năm. Không chỉ gia tăng đe dọa về quân sự, Bắc Kinh còn ra sức bành trướng trên Biển Đông, lôi kéo các nước hàng xóm của Úc ở Nam Thái Bình Dương. Đáng chú ý nhất là việc bắt nạt gây áp lực tối đa cho Canberra về chính trị, ngoại giao và kinh tế. Chưa cần dùng đến gói ngân sách mới, Úc đã từng bước cải thiện năng lực quốc phòng. Không quân Hoàng gia Úc hiện sở hữu 33 tiêm kích tàng hình F-35A và dự định bổ sung 39 chiếc nữa đến năm 2023.
Thế hệ tiêm kích tàng hình thứ 5 này sẽ thay thế cho những tiêm kích FA-18 cũ kỹ của Úc. Ngoài ra, không quân Úc cũng muốn mua các máy bay không người lái. Trong khi đó, Hải quân Úc dự kiến cải thiện năng lực tác chiến bằng cách biên chế 9 kinh hạm mới lớp Hunter vào cuối thập niên này, hỗ trợ cho 3 tàu khu trục lớp Hobart. Chuyên gia Patrick Cronin, người chịu trách nhiệm mạng an ninh châu Á-Thái Bình Dương tại Viện Nghiên cứu Hudson, đánh giá Úc là một trong những đồng minh đủ sức tham chiến cùng với Mỹ nếu giao tranh bùng nổ ở khu vực. Một trong những kịch bản giao tranh như vậy là Trung Quốc tấn công Đài Loan. Canberra chưa hề đưa ra một cam kết vững chắc để hậu thuẫn cho hòn đảo. Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng Úc sẽ đóng vai trò quan trọng trong cuộc chiến tiềm tàng này. Bắc Kinh dĩ nhiên phải tính toán đến phản ứng của Úc trong kế hoạch sát nhập Đài Bắc bằng vũ lực. Chuyên gia Cronin cho biết nếu bạn ở vị trí của Trung Quốc, bạn phải tìm cách đánh bại Úc bằng cách này hay cách khác. Bắc Kinh cần phải vô hiệu hóa hệ thống vệ tinh của Canberra, rằng để họ không được hành động quân sự chung với Hoa Kỳ. Trong khi đó, tờ Insider cho biết lực lượng quốc phòng Úc đã thể hiện quyết tâm sát cánh chiến đấu cùng với Mỹ, nhưng không lệ thuộc vào Mỹ nếu xung đột thật sự bùng nổ. Bên cạnh Trung Quốc, một vấn đề an ninh khác khiến người Mỹ phải đau đầu ở châu Á chính là chương trình hạt nhân của Triều Tiên. Như FBNC đã đưa tin, lãnh đạo Kim Jong-un hồi thứ Sáu tuần trước kêu gọi quốc gia của ông phải chuẩn bị cả đối đầu lẫn đối thoại với chính quyền Tổng thống Joe Biden. Câu nói của ông Kim có thể diễn giải theo nhiều cách khác. Và Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho rằng ông Kim đã gửi một tín hiệu có vẻ khá tích cực. Theo đó, Mỹ cũng sẵn sàng đối thoại với Triều Tiên về phi hạt nhân hóa, nhưng sẽ chờ đợi một tín hiệu rõ ràng hơn từ phía Bình Nhưỡng. Cụ thể, ông Sullivan phát biểu vào hôm Chủ nhật với đài ABC News rằng thời gian sẽ trả lời. Chúng tôi đã đề cập với việc chuẩn bị cho các cuộc đàm phán quan trọng với Triều Tiên về các mối đe dọa liên quan chương trình hạt nhân và hướng tới phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên. Chúng tôi vẫn đang chờ một tín hiệu rõ ràng hơn từ Bình Nhưỡng. Hồi tháng 5, Tổng thống Biden cũng bày tỏ sẵn sàng có cuộc họp thượng đỉnh với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un nếu ông Kim đồng ý tiến trình phi hạt nhân hóa hoàn toàn. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cho biết Washington đang tái đánh giá chính sách đối với Bình Nhưỡng và sẽ không tiếp tục theo đuổi đường lối, mặc cả hay chỉ kiên nhẫn chờ đợi. Thưa quý vị, vào cuối tháng 5 vừa qua, Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã tuyên bố về ý định hủy bỏ những điều khoản giới hạn ngân sách quốc phòng phải dưới phạm vi 1% tổng sản phẩm quốc nội GDP được áp dụng kể từ năm 1976. Đồng thời, luật cấm quân đội sở hữu các mẫu vũ khí như tên lửa đạn đạo và cấm tiến hành các chiến dịch tấn công cũng được đề xuất sửa đổi. Tất cả những đề xuất này là nhằm nâng cấp tiềm lực của đất nước Hoa Anh Đào trước các mối đe dọa không ngừng gia tăng từ Trung Quốc và Triều Tiên. Thế nhưng, không phải vì vậy mà Nhật Bản chi tiêu thẳng tay, không cần nhìn giá. Đơn cử như chương trình hiện đại hóa, dàn chiến cơ F-15 có khả năng bị hủy bỏ vì chi phí bỗng đội lên gấp 5 lần so với dự kiến ban đầu. Theo hãng tin Kyodo, Tokyo đang cân nhắc việc không tái trang bị tên lửa JASSM và LRASM do Mỹ sản xuất cho các máy bay chiến đấu F-15 của mình. Bởi lẽ báo cáo cho thấy hai loại tên lửa hành trình với tầm bắn trên 900 km này sẽ cần nhiều kinh phí hơn so với dự đoán của Nhật Bản. Chi phí gia tăng đã khiến Bộ Quốc phòng Nhật Bản yêu cầu làm lại hoàn toàn chương trình hiện đại hóa F-15 được đề xuất vào tháng 4. Kế hoạch bị gián đoạn không phải chỉ vì giá cả của tên lửa, mà trước đó vào năm ngoái, nội các Nhật Bản cũng đã từ bỏ kế hoạch nâng cấp máy bay chiến đấu F-15 và loại trừ chi phí hiện đại hóa máy bay khỏi ngân sách tài khóa 2021 vì chi phí nâng cấp sẽ cao gấp 5 lần so với dự kiến ban đầu do sự gián đoạn trong việc trùng tu hệ thống điện của các máy bay. Tổng ngân sách cho việc hiện đại hóa F-15 đã tăng từ khoảng 745 triệu đô la lên 2,2 tỷ đô la Mỹ, một con số quá lớn để chính phủ Nhật Bản phê duyệt cho quân đội nước này. Tokyo cũng phải tạm dừng việc triển khai hai hệ thống Aegis Ashore do Mỹ sản xuất do chi phí của chúng đã tăng vọt so với mức 740 triệu đô la Mỹ ban đầu cho mỗi hệ thống. Trong một động thái khác làm trái ý Hoa Kỳ, phía Nhật Bản đã khước từ lời kêu gọi áp đặt thêm biện pháp trừng phạt đối với chính quyền quân sự Myanmar. Tokyo cho rằng những đòn trừng phạt chỉ khiến quân đội Myanmar ngã vào vòng tay của Bắc Kinh và vô tình làm gia tăng sức ảnh hưởng của Trung Quốc bao trùm lên khu vực. Theo báo China Morning Post, Nhật Bản luôn ngần ngại đáp lại những lời kêu gọi của Mỹ về trừng phạt kinh tế những dự án cơ sở hạ tầng liên quan đến chính quyền quân sự Myanmar. Tokyo cho biết sẽ tránh tuyệt đối ký kết các thương vụ phi nhân đạo với chính quyền quân sự Myanmar, đồng thời kêu gọi giảm thiểu bạo lực đối với người biểu tình, thả tự do cho các quan chức chính quyền cũ và khôi phục chế độ dân chủ. Tuy nhiên, người Nhật không tin vào các biện pháp trừng phạt. Theo nhận định của Phó giáo sư Nobuhiro Aizawa, chuyên ngành quan hệ quốc tế tại Đại học Kyushu,
Mặt khác, một yếu tố ngăn Tokyo tung ra các biện pháp hạ khắc ở Myanmar là lo ngại tiếp tay cho sự gia tăng sức ảnh hưởng của Bắc Kinh tại quốc gia Đông Nam Á này. Cũng như Trung Quốc, thì Nhật Bản đã đổ rất nhiều tiền cho các dự án xây dựng và nhiều kế hoạch đầu tư khác ở Myanmar. Ông Simon Tay, Chủ tịch Viện các vấn đề quốc tế Singapore bày tỏ rằng Nhật Bản nhìn nhận họ là đối thủ về địa chính trị, kinh tế so kè với Trung Quốc ở khu vực nên vô cùng đắn đo việc từ bỏ lợi ích kinh tế ở Myanmar. Sau khi thiết lập quan hệ chặt chẽ với Myanmar về ngoại giao và kinh tế từ thời đệ nhị thế chiến, đến tháng 4 vừa qua, Nhật Bản đã trở thành nước đầu tư lớn thứ ba vào Myanmar, chỉ sau Singapore và Trung Quốc. Bắc Kinh cũng đã ngăn chặn Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc áp đặt trừng phạt, khẳng định rằng chính sách của Trung Quốc đối với Myanmar không bị ảnh hưởng bởi vụ đảo chính. Chuyên gia Mothuza tại Viện Nghiên cứu ICES của Singapore nhận định, Nhật Bản và Trung Quốc lo ngại về vấn đề kinh tế và an ninh của công dân ở Myanmar hơn là băn khoăn suy nghĩ về những động thái trừng phạt chính quyền quân sự. Cũng liên quan đến biện pháp trừng phạt, nhưng là giữa hai siêu cường hàng đầu thế giới là Mỹ và Nga. Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan vào hôm Chủ nhật cho biết Washington đang chuẩn bị áp đặt thêm nhiều đòn trừng phạt đối với Nga xoay quanh vụ đầu độc và giam giữ chính trị gia đối lập Alexei Navalny. Nói trên đài CNN, ông Sullivan cho biết chính quyền Tổng thống Joe Biden đã kêu gọi các đồng minh châu Âu tiến hành chung nỗ lực bắt Nga phải trả giá đối với hành vi sử dụng chất độc đối với một công dân Nga trên lãnh thổ của họ. Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ cho biết thêm, chúng tôi đang chuẩn bị một đợt trừng phạt nữa liên quan đến vấn đề này. Ông Sullivan cũng nhấn mạnh, Tổng thống Biden sắp ký một sắc lệnh hành pháp cho phép chính phủ cho nhiều thẩm quyền hơn để trừng phạt răn đe Nga nếu Điện Kremlin còn tiếp tục những hành vi gây hại tương tự. Nhà Trắng vào tháng 3 đã tung ra đợt trừng phạt đầu tiên đối với Nga sau khi cộng đồng tình báo Mỹ cho rằng rất tự tin khẳng định cơ quan dịch vụ an ninh Liên bang Nga đứng đằng sau vụ đầu độc ông Navalny bằng chất độc thần kinh Novichok hồi tháng 8 năm 2020. Trước khi quan hệ Mỹ-Nga sắp căng thẳng trở lại trước đòn trừng phạt mới của Washington, có lẽ hai nước cũng sẽ được hưởng một thời gian hòa hảo bình yên nhất định. Các nhà ngoại giao Nga tại Mỹ cho biết họ sẵn sàng vá lại những lỗ hổng trong mối quan hệ song phương. Ít nhất, đó là phát biểu của đại sứ Nga Anatoly Antonov vào hôm Chủ nhật, trước khi ông lên đường trở về văn phòng của mình ở Washington. Ngay khi vừa hạ cánh đến Mỹ, đại sứ Antonov đã nói với các nhà báo rằng các nhà ngoại giao Nga làm việc tại Mỹ sẵn sàng hàn gắn mối quan hệ hai nước. Vì đại sứ Nga cũng tiết lộ, ông sẽ bắt đầu lên lịch tham vấn với các nhà ngoại giao Hoa Kỳ bắt đầu từ thứ Hai để thảo luận về nhiều vấn đề mà Tổng thống hai nước nêu ra trong hội nghị thượng đỉnh Geneva vào tuần trước. Ông Antonov nói thêm rằng việc khôi phục các cơ chế thúc đẩy đối thoại giữa Nga và Hoa Kỳ sẽ là mục tiêu chính của các nhà ngoại giao. Họ cần tìm ra những gì cần làm để đảm bảo việc thực hiện các thỏa thuận mà Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đạt được trong hội nghị thượng đỉnh. Đề cập đến vấn đề thị thực giữa Hoa Kỳ và Nga, Antonov nói rằng vấn đề này đòi hỏi một cuộc đối thoại chỉ có thể được tiến hành trên cơ sở bình đẳng. Ngoài ra, khi được hỏi về các lệnh trừng phạt có khả năng được đưa ra từ Mỹ, nhà ngoại giao Nga nói rằng các biện pháp như vậy không phải là cách để ổn định quan hệ giữa Nga và Mỹ và chúng trái ngược với giọng điệu mà Washington đưa ra sau hội nghị thượng đỉnh ở Geneva. Trong khi trước đó, Cố vấn an ninh quốc gia Hoa Kỳ Jake Sullivan lại cảnh báo rằng các biện pháp trừng phạt liên quan đến nhà hoạt động Alexei Navalny đối với Nga đang được Mỹ xem xét. Chuyển sang một số tin cập nhật về chính trường Mỹ, Fox News dẫn nguồn một cuộc khảo sát đối với những người bỏ phiếu có quan điểm bảo thủ vào cuối tuần qua cho thấy không phải cựu Tổng thống Donald Trump mà ứng viên đang được kỳ vọng nhất để trở thành chủ nhân Nhà Trắng năm 2024 chính là Thống đốc bang Florida, ông Ron DeSantis thuộc đảng Cộng hòa. Thế nhưng, ông Trump vẫn bám sát ở vị trí thứ hai với cách biệt suýt sao. Khảo sát do Đại học Cơ đốc giáo Colorado thực hiện, tiến hành khảo sát trực tiếp 500 người và khảo sát online hàng vạn người để tìm hiểu xem những người bỏ phiếu bảo thủ khắp nước Mỹ đang yêu thích các ứng viên tranh cử tiềm năng nào nhất trong số 31 gương mặt từ cả hai đảng Cộng hòa và Dân chủ. Theo đó, Thống đốc DeSantis của bang Florida, kim đồng minh của ông Trump được yêu thích nhất với 74% ủng hộ. Cựu Tổng thống Trump đứng thứ hai với 71% và thứ ba là Thượng nghị sĩ Ted Cruz từ bang Texas với 43%. Cựu Ngoại trưởng Mike Pompeo xếp thứ tư với 39%. Ông DeSantis đã là cái tên sáng giá trên đường đua vào Nhà Trắng năm 2024 trong lòng những người bảo thủ với quan điểm phản đối lệnh phong tỏa và nhiều biện pháp chống Covid-19 khác. Về cựu Tổng thống Donald Trump, ông chỉ thể hiện sự hào hứng nhưng chưa khẳng định chắc chắn sẽ tranh cử vào 3 năm sau. Dù vậy, hôm 19 tháng 6 vừa qua, ông Trump đã thông báo về một tour diễn thuyết toàn quốc, trong đó bao gồm nội dung tiết lộ những sự thật gây sốc trong nhiệm kỳ 4 năm của mình. Thưa quý vị, nữ danh ca huyền thoại Nina Simon và Phó Tổng thống Kamala Harris tưởng chừng như chẳng có điểm chung nào với nhau, ngoại trừ đều là những cái tên nổi tiếng nhất ở Mỹ và trên toàn thế giới. Cho đến hôm thứ Bảy vừa qua, hai cái tên này đặt chung trên các tích báo làm dậy sóng xứ sở cờ hoa.
Theo Fox News, mới đây cháu gái nữ danh cao huyền thoại Nina Simone đã đăng trên Twitter cáo buộc Phó Tổng thống Kamala Harris khiến gia đình cô mất quyền kiểm soát bất động sản của bà Simone. Vụ việc được cho là xảy ra khi bà Harris giữ vị trí tổng chưởng lý bang California. Cụ thể, Coriana Simone Kelly viết trên Twitter rằng: "Tôi là cháu gái của bà Nina. Gia đình tôi không còn nắm quyền kiểm soát bất động sản của bà nữa. Chúng đã bị lấy đi và giao cho những người da trắng. Chúng tôi không còn hưởng tiền bản quyền các ca khúc hay bất cứ điều gì khác. Và ai chịu trách nhiệm cho những điều này? Hãy hỏi bà Kamala Harris đi. Hãy hỏi vì sao bà ấy lại nhắm vào gia đình chúng tôi." Cô Simone Kelly tiếp tục bày tỏ sự bức xúc. "Bà Harris đã chia cắt gia đình chúng tôi. Bà ấy đã bắt nạt mẹ tôi tại phiên tòa, khiến bà ấy suýt chút nữa đã tự kết thúc sinh mạng vì chứng trầm cảm." Theo đài Fox, một tuyên bố năm 2016 của quỹ từ thiện Nina Simone đã đề cập đến bà Kamala Harris nhiều lần bởi vì Phó Tổng thống Mỹ đã từng chịu trách nhiệm chính trong việc giám sát các quỹ từ thiện ở bang California trong vai trò tổng chưởng lý. Fox News đã liên hệ với văn phòng bà Harris nhưng chưa nhận được phản hồi về lùm xùm này. Theo báo Nikkei Asia, kế hoạch xây dựng cơ sở ở trường đại học Trung Quốc ở thủ đô Budapest tiếp tục vấp phải sự chỉ trích dữ dội của công chúng Hungary. Người dân vừa biểu tình phản đối dự án, đồng thời kêu gọi Thủ tướng Viktor Orbán rời khỏi vị trí lãnh đạo do đường lối thân Bắc Kinh. Quốc hội Hungary hôm thứ Ba 21 tháng 6 đã thông qua việc tặng một khu đất thuộc sở hữu của nhà nước cho Đại học Phúc Đán Trung Quốc tiến hành xây dựng một cơ sở mới với diện tích khoảng 520.000 m2 tại đây. Theo kế hoạch, địa điểm này sẽ mở cửa vào năm 2024. Theo một cuộc thăm dò gần đây, quyết định này nhận được 70% sự phản đối từ công chúng Hungary. Không những vậy, khoảng 10.000 người dân Hungary đã cùng nhau đến khu đất này và tham gia một cuộc biểu tình hô vang lập trường Hungary sẽ không trở thành thuộc địa. Quan điểm của những người phản đối cho rằng hệ thống giáo dục chất lượng cao của đất nước sẽ phải chịu ảnh hưởng ngày càng lớn từ Đảng Cộng sản Trung Quốc. Đáng chú ý, thị trưởng Budapest Gergely Karacsony cũng ủng hộ sự phản đối của người dân. Vào hôm 2 tháng 6, trước khi các cuộc biểu tình bùng nổ, thị trưởng Karacsony đã đổi tên những con đường quanh lô đất của dự án thành Hồng Kông Tự Do, Đạt Lai Lạt Ma và các liệt sĩ Duy Ngô Nhĩ nhằm phản đối dự án trên. Việc xây dựng dự án sẽ tiêu tốn 1,5 tỷ euro, tương đương 1,79 tỷ đô la Mỹ, trong đó Trung Quốc cho chính quyền Hungary vay 1,3 tỷ euro. Sự việc xảy ra trong bối cảnh quan hệ giữa một số quốc gia châu Âu và Trung Quốc bắt đầu trở nên căng thẳng. Năm nay, Bắc Kinh và Brussels tiến hành một loạt các biện pháp trừng phạt ăn miếng trả miếng sau khi nhiều lệnh trừng phạt từ EU đã áp lên Trung Quốc vì cáo buộc nước này vi phạm nhân quyền đối với cộng đồng người Duy Ngô Nhĩ ở vùng Tân Cương phía Tây Bắc Trung Quốc. Do vậy, Bắc Kinh được cho là muốn giữ lại mối quan hệ nồng ấm với Hungary, quốc gia EU duy nhất sử dụng vaccine coronavirus của Trung Quốc. Nếu quyết định được kiên quyết thực hiện, Đại học Phúc Đán sẽ là viện nghiên cứu đại học đầu tiên của Trung Quốc xây dựng cơ sở ở EU. Theo như lý giải từ chính quyền Thủ tướng Orbán, trường đại học Trung Quốc sẽ giúp các sinh viên Hungary nâng cấp chất lượng giáo dục, hệ thống trung tâm nghiên cứu tại nước này sẽ phát triển và thu hút nhiều đầu tư mới. Tuy nhiên, người dân Hungary vẫn nổi giận trước những hành động bị cáo buộc là thân Bắc Kinh của chính quyền Thủ tướng Orbán. Quý vị thân mến, gần đến ngày sinh nhật công nương Diana, truyền thông lại có nhiều bài viết tưởng nhớ người phụ nữ hồng nhan bạc mệnh của Hoàng gia Anh. Bác sĩ Monsef Daman, người tham gia phẫu thuật cho công nương Diana sau vụ tai nạn kinh hoàng, mới đây cũng tiết lộ những chi tiết chưa từng được công bố. Bác sĩ Daman nói rằng ông tiết lộ chi tiết ca phẫu thuật để chấm dứt những thuyết âm mưu hoang đường về cái chết của công nương Diana. Theo đó, bác sĩ người Pháp cho biết đã cố gắng hết sức trong cuộc chiến giành giật sự sống của công nương nước Anh từ tay tử thần. Vụ tai nạn xảy ra trong đường hầm của Paris năm 1997 khi công nương ngồi trên xe cùng người tình Dodi Fayette và tài xế Henry Paul. Hai người đàn ông tử vong ngay lập tức, còn công nương nguy kịch, được sơ cứu ở hiện trường trước khi được chuyển đến bệnh viện do bị ngưng tim. Bác sĩ Daman nói ông đáng lẽ không có mặt ở Paris lúc đó, nhưng phải nán lại thủ đô Pháp vì vợ sinh đứa con thứ hai. Khoảng 2 giờ sáng, ông nhận được điện thoại của bác sĩ gây mê cấp cao, yêu cầu đến gấp phòng cấp cứu. Ban đầu bác sĩ Daman không biết nạn nhân là công nương Diane, nhưng với hệ thống thứ bậc nghiêm ngặt ở bệnh viện Paris, việc nhận được điện thoại trực tiếp từ bác sĩ gây mê cấp cao đồng nghĩa có một trường hợp rất nghiêm trọng. Có mặt ở phòng cấp cứu, bác sĩ Diamond nhận thấy bệnh nhân đang xuất huyết nội rất nghiêm trọng, đồng thời cần phải tiến hành hút dịch màng phổi. Khoảng 2 giờ 15 phút, công nương Diane lại bị ngưng tim lần 2 và phải tiến hành phẫu thuật. Tuy nhiên, ca mổ không thành công, ekip đã thực hiện sốc điện chuyển nhịp nhiều lần, nhưng không thể khiến tim của bệnh nhân hoạt động trở lại. Bác sĩ cho biết chúng tôi đã chiến đấu, đã cố gắng rất nhiều, thực sự là một nỗ lực lớn, không còn quan tâm đến thời gian trôi qua. Công nương Diane qua đời ở bệnh viện vào khoảng 4 giờ sáng ngày 31 tháng 8 năm 1997.
Thưa quý vị, một thông tin về sức khỏe rất thú vị của báo South China Morning Post mới đây đã thu về gần 12.000 lượt chia sẻ. Bài viết trích lời chuyên gia khuyến nghị rằng chỉ cần bạn ăn 2 cây nấm mỗi ngày cũng có thể giảm nguy cơ ung thư đến 45%. Có thể thấy bên cạnh sở hữu siêu năng lực, vị ngon đặc biệt, làm say mê nhiều tín đồ ẩm thực, thì nấm còn giúp ích nhiều cho sức khỏe của chúng ta. Loài thực vật này chứa hàm lượng chất chống oxy hóa cao cũng như một số thành phần hóa học được cho là có tác dụng tăng cường hệ miễn dịch. Nghiên cứu được công bố bởi Đại học bang Pennsylvania trên tạp chí Advances in Nutrition. Theo đó, ăn 18 gram nấm mỗi ngày có thể làm giảm nguy cơ ung thư. Ngoài ra, những người ăn 2 loại nấm cỡ trung bình mỗi ngày có nguy cơ ung thư thấp hơn 45% so với những người không ăn nấm. Theo South China Morning Post, trong nhiều thế kỷ, các nhà y học Trung Quốc đã sử dụng nấm, loại nấm giàu vitamin, chất dinh dưỡng và chất chống oxy hóa như một phương pháp điều trị bệnh bao gồm bệnh phổi. Một số hợp chất hóa học trong nấm được cho là có tác dụng tăng cường hệ thống miễn dịch. Nghiên cứu của Penn đã kiểm tra 17 nghiên cứu về ung thư từ năm 1966 đến năm 2020, phân tích hơn 19.500 người bệnh ung thư. Đặc biệt, trong nghiên cứu tiết lộ ăn nấm có mối liên hệ chặt chẽ nhất với việc giảm nguy cơ ung thư vú. Nhưng điều này có thể là do nhiều nghiên cứu không tiếp cận đến các dạng ung thư khác. Mặc dù nghe thì có vẻ rất thú vị, nhưng các chuyên gia cũng khuyên rằng phải xem xét việc ăn nấm trong bối cảnh rộng hơn, bao gồm toàn bộ chế độ ăn uống và hoạt động thể chất của một cá nhân. Theo Helen Crocker, trưởng nhóm nghiên cứu tại Quỹ Nghiên cứu Ung thư Thế giới cho biết, điều quan trọng nhất vẫn là phải ăn nhiều loại trái cây và rau quả khác nhau để có được nhiều lợi ích nhất. Thưa quý vị, báo Anh The Guardian mới đây dẫn nguồn một nghiên cứu cho biết áp lực tâm lý kéo dài có thể gây ra hội chứng trái tim tan vỡ. Hội chứng này xảy ra khi hoạt động bơm máu đến tim bị giảm và được xác định lần đầu tiên vào năm 1990 ở Nhật Bản. Ước tính mỗi năm có 2.500 người Anh gặp hội chứng trái tim tan vỡ, có thể dẫn đến biến chứng tàn phá sức khỏe, không khác xa so với một cơn đau tim thật sự. Theo nghiên cứu, tình trạng còn được gọi là bệnh cơ tim Takotsubo do một cú sốc tinh thần cấp tính gây ra, chẳng hạn như nỗi đau khi chứng kiến người thân qua đời. Ngoài ra, hội chứng này còn được xác định chủ yếu ảnh hưởng đến phụ nữ sau mãn kinh. Bệnh cơ tim Takotsubo trông giống như một cơn đau tim và do đó thường bị nhầm lẫn. Căn bệnh này đã gây ảnh hưởng đến ước tính khoảng 2.500 người ở Anh mỗi năm. Hội chứng này cũng có nguy cơ biến chứng tương tự như một cơn đau tim thực sự. Không rõ nguyên nhân chính xác gây ra Takotsubo, nhưng khi chất adrenaline, một loại hormone có tác dụng trên thần kinh giao cảm, tăng đột biến do cảm giác căng thẳng cấp tính từ các sự kiện ngoài đời thực như mất mát, tai nạn xe hơi, động đất và thậm chí là các sự kiện mang lại cảm giác hạnh phúc như đám cưới đều có khả năng làm mất chuyển động ở một phần của thành tim, sau đó dẫn đến phản ứng tim cấp tính. Tác giả chính của nghiên cứu, tiến sĩ Liam Couch từ Đại học Imperial London cho biết ở những bệnh nhân bị Takotsubo, phần đáy của tim ngừng đập và phần trên của trái tim đập mạnh hơn. Nhìn chung, các phát hiện cho thấy những người có tinh thần căng thẳng lâu dài dễ xảy ra bệnh khi gặp một cú sốc đột ngột. Tuy nhiên, vấn đề là hiện tại không thể chẩn đoán căn bệnh trái tim tan vỡ Takotsubo này ở bệnh nhân trước khi nó xảy ra, gây khó khăn cho việc kiểm tra và chẩn đoán bệnh. Nói về chuyện ai rồi cũng stress ở nơi làm việc thì chúng ta còn gặp áp lực tâm lý không nhỏ vào giờ tan tầm nữa, khi phải chen chúc giữa những làng xe cộ đông đúc sau một ngày dài làm việc mệt mỏi. Tuy nhiên, hành trình đi từ nhà đến nơi làm việc lại là một trải nghiệm cực kỳ sảng khoái với anh Cengiz Kokak, một vận động viên nhảy dù chuyên nghiệp người Thổ Nhĩ Kỳ. Nói chính xác hơn, anh ấy không đi mà là bay đến nơi làm việc. Nghe có vẻ khó tin ư? Vậy thì Ngọc Mai xin mời quý vị cùng theo dõi clip ngay sau đây nhé. Anh Cengiz Kokak bắt đầu nhảy dù từ năm 1991 khi còn là một học viên trường quân sự. Sau đó anh trở thành lính nhảy dù trong lực lượng vũ trang Thổ Nhĩ Kỳ. Khi rời khỏi quân ngũ vào năm 2011, anh đến Mỹ học thêm môn wingsuit, tức là thực hiện các cú nhảy và bay mạo hiểm giữa không trung, với bộ trang phục độc đáo như người dơi để giúp tăng tiết diện tiếp xúc với không khí và nhờ vậy sẽ có thêm lực nâng. Anh Kokak còn đại diện Thổ Nhĩ Kỳ tham gia nhiều cuộc thi wingsuit và có biệt danh là người dơi kể từ đó. Hiện giờ anh đang làm quản lý cho một công ty cấp treo ở tỉnh Mula và ngày nào cũng bay vào rồi bay ra khỏi văn phòng làm việc. Cụ thể, sau khi hết ca trực, anh sẽ lấy ra bộ cánh wingsuit của mình, mặc nó lên và nhảy từ độ cao 2.000 m xuống bãi biển, nơi anh đổ xe và từ đó lái xe về nhà. Anh Kokak cho biết, tôi làm điều này mỗi ngày, chắc chắn là không có Kokak thứ hai làm như vậy. Đó là lý do tôi cảm thấy mình rất may mắn. Vận động viên mạo hiểm nói thêm rằng anh có thể bay trong khoảng 3 đến 4 phút từ đỉnh núi xuống bãi biển, trong khi nếu lái xe phải tốn đến 40 phút và đi cáp treo cũng hết 25 phút. Vì vậy, không chỉ đem lại cảm giác mạnh cực sảng khoái, mà việc nhảy wingsuit biến mất khỏi văn phòng cũng giúp anh tiết kiệm không ít thời gian hàng ngày. Nhưng đây chỉ là thói quen của người dơi Kokak mà thôi. Người bình thường chúng ta xin đừng dại mà thử nghiệm nhé.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 22 tháng 6 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Ngọc Mai xin chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.